present after some other cases. Dạ, tôi sẽ trình bày cho các anh chị sau một số ca thì nó ra cái quy trình cái mà thầy dùng, mà thầy không có trong chữ là mấy ca đó thầy dùng bioprogressive. I think that with this sequence Và it's với very didactic. với cái trình với cái những ca này thì nó rất là. We are going to begin for the first case. Với ca đầu tiên. This is very didactic. I like it a lot. Đây là ca này rất là có ý nghĩa sư phạm, nó rất là phục vụ cho việc giảng dạy rất là tốt. These are the typical case that đây là một we cái don't ca want to change the face. Đây là ca mà chúng ta có thể thay đổi khuôn mặt. Some class 2 we don't want to change the face. Ca này là ca mà chúng ta không muốn thay đổi khuôn mặt. Yes, we don't want to change the face. Dạ, ca này là ca không muốn thay đổi khuôn mặt. Sorry anh chị. Dạ. And if you see the malocclusion. Và chúng ta xem cái sai khớp cắn ở đây. Malocclusion is class 2 division 2. Ca là hạng 2 chia 2. There are like 3 types of class 2 divisions 2. One is the class 2 division 2A. That is when the 4 incisors are palatal incline. Dạ, cái hạng 2 chia 2 chia thành 3 thể nhỏ. Hạng 2 chia 2A là cả 4 răng cửa là nó cực vào trong, là hạng 2 chia 2A. The class 2 division 2B. B. Dạ, Vietnamese B. Dạ. I'm learning. Dạ. Thì loại thứ hai là hạng 2 chia 2 mà loại B. The B is when the incisors are backward. Dạ, thì the lateral are. Răng cửa giữa thì cực vô trong, mà răng cửa bên thì vẫn xẻ ra ngoài. Đó là kiểu B. And the C. Và C is when the canines are ectopic. Và loại C là cái răng nanh là lạc chỗ, tức là răng nanh nó khỉ nó màu cao luôn á, màu cao. We're going to see this one. Chúng ta sẽ xem cái ca này. Như vậy hạng 2 chia 2 thầy chia ra làm 3 thể. Here is the study. Chúng ta xem. And as you can see, the phalometry of this page is very beautiful. I like to march this pattern because she is very, very, harmonic. Dạ, bởi vì ở đây chúng ta thấy bệnh nhân các số này khá là hài hòa. And I practically only want to change the teeth. Và cho nên tôi chỉ muốn thay đổi răng thôi. So there is a very common paradigm. Là đó một cái mô thức, một cái lối suy nghĩ rất là phổ biến. Use too much class 2 elastics. Các bạn nhỏ dùng rất là nhiều khung open the facial axis. Và để mở cái trục mặt ra. And this is true. Và điều này đúng. If you extrude the lower molar. Nếu các bạn là muốn trồi cái răng cối bên trên. This is the reason I like a lot the bioprogressive because tôi rất thích bioprogressive. With the system of anchorage I am going to teach you. Và cái hệ thống đeo chậm mà tôi sẽ dạy cho các bạn nói chung. You are not going to have this problem. Các bạn sẽ không bị đeo thun hạng 2 mà bị trồi răng cối. So we can look closer to the cephalometry and và chúng ta phải nhìn gần cái cephalo. This is a very well balanced face with a nice occlusal plane with a nice mandibular arch, plane angle. Thì chúng ta có là mandibular arch cũng đẹp nè, rồi convexity cũng đẹp, rồi chiều cao bằng mặt dưới cũng được, là 43 là cũng được, cái gì cũng đẹp hết. Thì xương á, chỉ có là răng là gì? We have class 2, we have a little extrusion of the incisors, chúng ta có răng cửa dưới rồi, and we have a lack of và thiếu tọt răng cửa hàm trên. And sometimes this lack of torque pushes the point A anterior. Nó đẩy cái điểm A ra phía trước. So with it, I like a lot to do. This is non-growing. Dạ, đây là bệnh nhân không còn tăng trưởng này, tôi rất thích làm. And I like to do video. Why? Because the video lets you plan the treatment plan. Dạ, chúng ta lập cách điều trị. When you superimpose initial trong cái video với lại cái phim ban đầu. I am not planning change the occlusal tôi không thay đổi các phần nhai. I don't change the bones. Tôi không có thay đổi xương. What I want to do is to distalize. Làm đó là di xa răng cối. Some distalization of the upper. Sự di xa răng cối. Some mesialization of the lower denture.
some intrusion of the lower incisor, some intrusion of upper and và torque. còn cái răng cửa hàm trên. Như vậy là kế hoạch điều trị chỉ thay đổi răng như vậy thôi. Ricketts always say, Và Ricketts nói rằng do a plan with an order, a logic order. Và cách là ông Ricketts ông nên làm một cái cách điều trị mà theo đúng cái trật tự trình tự của logic. One of the greatest principles Và một trong những cái nguyên tắc của quan trọng vĩ đại nhất của bioprogressive là mở khóa, là mở khóa. How I told you maybe twice, how are the three better ways to unlock? Dạ, cho nên tôi đã nói với anh chị rồi, 3 cách tốt nhất để mở khóa cái khóa cấp cắn là gì? Okay, I told you Tôi đã nói là expansion, nới rộng, intrusion, và lún, and orthopedic. hoặc orthopedic. Dạ. Okay, Cho nên chúng ta phải có 3 you cách. have to apply Chúng ta phải one áp of dụng those, một trong three, 3 cái này, một trong cái 3 cách này. depending on the case. Và tùy thuộc chọn cái nào trong 3 cái này hay là phối hợp thêm một vài cái trong 3 cái đó là tùy thuộc vào cái ca. This case doesn't need expansion. Ca này không cần nới rộng. This case doesn't need orthopedic. Ca này không cần một orthopedic không So anh chị. what rest? Thì còn là gì các anh chị? Là về lún. Intrusion. So this case needs intrusion. Và cái ca này So không phải là sự lún. let's unlock by intrusion. Và bây giờ chúng ta phải First- mở khóa bằng cách lún. First, I place a very simple wire, Và trước hết chúng ta dùng một cái dây cung rất là đơn giản. and I like to Và cut tôi the wire cắt cái here. dây ở đây. Cắt cái dây Cut ở the đây. wire here, Dạ, cắt dây. and then after Và that, sau đó, why I cut the wire? và tại sao tôi cắt cái dây? Because if you Bởi vì continue nếu the chúng ta direction dùng of cái this dây wire, thẳng I am going to flare, Và but chúng ta I sẽ want đây. to flare. Và But tôi I muốn want to là- flare with control of the torque. Dạ, chúng ta sẽ loe mà có What is kiểm the soát của nó. difference? What is the difference? Cái The sự khác difference nhau is như that thế nào? if you flare Nếu with chúng a ta round loe wire, các cái dây làm loe cái dây you rộng, are producing more damage in the crest. chúng ta sẽ tạo ra sự hư hỏng, sự phá hủy ở cái mào xương. If I intrude and torque with a rectangular wire, Nếu chúng ta I distribute the force along the root. Dạ, nếu chúng ta mà làm thẳng hàng bằng cách là luốt và cọt các răng, So chúng ta phân bố it's lực better- ở trên một vùng diện tích It's lớn hơn better for the periodontal. và nó sẽ tốt cho cái mô nha chu hơn. So after that, Và sau đó- I place the utility, Và tôi sẽ đặt cái utility, and this is what we call và cái này chúng ta the gọi là stabilization segment. chúng ta gọi là phân đoạn mà làm ổn định các This răng. is a very nice À, anchorage đây là một cái section. neo chặn, một cái phân đoạn làm neo chặn rất là tốt. It's like saying that I am anchored in all these teeth. Và giống như thế là tôi lấy Remove to bộ these cái này làm cái neo chặn để di chuyển các răng 4 răng cửa. Why I do this? Và tại sao tôi làm như Because thế này? I cannot put the brackets here. Bởi vì tôi không thể But làm I được am not cái stressed about that. Dạ, tôi không I am not, this word always a problem, stress. How do you say stress in Vietnamese? Stress. stress Nervous. stress never rất là stress, tôi rất là lo sợ stress. Yeah, stress. We don't translate the stress. Yeah, We say stress. the stress. Okay. Stress thực sự nó có nhiều nghĩa lắm chị Nga. Stress về thể chất mình hay nói trong đời thường là stress là tâm lý, tức là stress là sự căng thẳng, sự cả về vật lý cả về thể chất, đó là ứng xuất đồ này nọ, nó là một cái chữ rất là rộng. I have to explain to the Và patient tôi cần phải giải thích với that bệnh I am going to produce a torquing and intrusion. Tôi giải thích cho bệnh So nhân là she's tôi phải going cọt to và look, lún. eventually she's going to look like Dracula. Cho nên Why? sẽ trông như Because the Dracula. level of the Bởi canine vì is mức độ here, răng but nanh these với teeth are răng cửa ở going đây. to go up. Khi răng cửa nó nâng cái đĩa cắn lên trên thì mình thấy cái răng nanh nó rất là lộ, nó giống như là ác quỷ Dracula. And now Bây giờ I can put the brackets tôi có thể là gắn mắc cài bên dưới perfectly. và một cách rất là perfect.
Then Và sau đó I am intruding và the tôi lower sẽ incisors. luống cái răng cửa dưới. And then Và I sau look, I freedom the incisors. và tôi phải làm tự do các cái răng I cửa, already bởi vì tôi đã produced tạo ra được the space và I need tạo ra to cái work khoảng the class 2. vào khoảng ra đây. This is the Cho anh difference hai. of thinking in the TMJ or not thinking in the Đây là cái sự khác nhau giữa cái việc mình có If nghĩ you đến cách chân ngắn và nghĩ cách chân ngắn. space here, Nếu chúng ta có một khoảng ở you đây, can reduce chúng ta có thể the làm class giảm 2 without cái hàng hai. affecting. mà nó The không TMJ. có ảnh hưởng tới TMJ. Okay, so it is not the same thing Cho nên nó to không try phải to pull là all giống như chúng ta the kéo tất upper cả các arch này backward. và đưa ra sau. Then try to put the buccal segment Và- into class 1. Và đặt cái này trong cái hàm hộ. Why is not the same? Tại sao nó không giống như vậy? Because the force I need is Bởi vì less. cái lực của chúng ta là ít. Because these teeth are in like a highway. Bởi vì các cái răng này nó giống như là một cái These xa lộ vậy. teeth are in a Vì nó highway. nằm ở trên xa lộ. Các răng này These teeth are against the palate. và cái răng này nó tựa vào cổ cái. And you know what bone is hard? Mà các The bạn biết palate. xương nào cứng, xương ở bên phía So- xương bọ cổ cái nó cứng. If I put Và nếu như one wire nếu chúng ta đặt một and dây vô put class 2 elastic, và đeo xuống lần hai, it is more likely that the lower có thể teeth là- will go và các răng ở hàm dưới nó sẽ chạy ra trước. forward. This way, Bằng cách này you are going to see how và month các anh to chị month thấy they travel a little bit. và nó And look như what's sau. happening with Và the các anh chị teeth. nhìn ở đây các răng sao? These teeth even don't have any wire. Mà dây này mắc cài What các răng is trước không có happening mắc with cài. these teeth? Điều gì xảy ra với các răng They này? are going along. Và nó tự đi, nó Okay. tự ra sau. We reach a moment Chúng ta đạt đến một cái moment when we Một cái have thời the khắc đó. Dracula in the mà inferior chúng ta arch, có the cái lower hình arch. ảnh mà ma cà rồng ở hàm dưới I là cái răng nanh But nó look, trồi lên. we are in open bite. Và That's chúng ta good. thấy có một cái I like. răng hở, tôi rất là thích. So I put an Chúng ta đặt overlay cái wire, dây overlay, một cái dây chồng lên and this overlay Và cái wire dòng này is á. going to integrate. và nó sẽ tích hợp It's vào going to regularize và nó sẽ làm bình the thường hóa molar, premolar, canine, and incisive. và nó đặt qua cái răng nó sẽ làm thẳng hết tất cả các răng. Chúng ta nhìn cái đây Now they are in the level that và they bây giờ should chúng be. ta là leveling. In this leveling, what is the movement of the teeth? And these premolar will go down, or the incisors go up. In this case both. In this case Trong both. trường hợp But này là chúng ta có cái sự di chuyển Why? là reciprocal, là hỗ tương. Má anh này mặc dầu giữ bên này nó đang chạy lên, bên này nó chạy. But if I want only the canine to go down, Nhưng mà tôi chỉ muốn I răng can nanh. do it. I Dạ, can nếu do như it. tôi chỉ muốn là răng nanh nó chạy xuống thôi thì tôi I sẽ có can cái khác. explain after with the bending of the Và wires chúng ta how. sẽ But nó sau khi chúng ta bẻ dây. I was in open pipe, so Và I muốn needed có cái- some extrusion. Dạ, tôi tạo ra cắn hở này cho nên bây giờ tôi muốn thằng này nó trồi lên. So look, Các now bạn nhìn ở đây. I overcorrect. Dạ. Overcorrect is this. Và bây giờ tôi phải overcorrect cái này, chỉnh quá mức I cái này. put the molar like a little class 3, Và tôi đặt răng cối nó hơi về phía and và I close và spaces. tôi đóng khoảng. And now I am ready to Và bây giờ tôi sẵn remove sàng the appliance. tháo cái cổ. Once I overcorrect, I Yeah. finish. Dạ, và khi tôi overcorrect. This is the way I correct almost all class 2 malocclusion. Đây là cái cách thức mà tôi điều chỉnh hầu hết các trường hợp mà hạng này. There are some variations Dạ, I'm có going một to số show, cái biến thể mà tôi but sẽ the cho đây. principle is Nhưng mà cái this. nguyên tắc là How much it lasts? và One tốn bao year, nhiêu 4 một months. năm 4 tháng, Very fast. rất là nhanh. Dạ. And This is before. đây là trước, This đây là is sau. after. Dạ. Doctor
Professor, may I give some comment on this kind of the cases by other speakers? Tôi gặp, tôi đã dịch cho ít nhất 2 ông thầy về loại ca này mà dây thẳng. Cái cách điều trị vẫn là sao anh chị không? Nhổ răng bố bằng trên, cho nó ra thoải mái, nhổ răng bố bằng tay kéo thấp lại. Như vậy thì để tôi hỏi thầy để ổng bình luận như thế nào về cách đó. And I this translation for at least 2 other speakers. Yes, I know. And this kind of the case, they will do the straight line and flaring in the upper, extraction the upper premolar, and do the finish class 2 molar class 1. Yes, cái này. Thì he did a good way. No. Dạ. No. Cho nên á, có ít nhất 2 ông thầy mà chương trình đào tạo đàng hoàng á, cost chứ không phải là 1-2 bữa seminarina. Loại này là ông kêu hãy biến nó thành một ca gì là hạng 2 nhổ 2 răng 4 trên thôi và kéo lùi. No, you can do that. Thì you can do that in some cases. Tôi có thể làm như vậy trong một số ca. I can show because this is, you know, if you learn to do orthodontics, nếu các bạn học để làm chỉnh nhang only in a model, chỉ học trên mẫu hàm thôi, it happens that you can do many things. chúng ta có thể làm nhiều thứ. But you have to think that this is not the case of a human being. Nên các bạn thấy cái ca trên mẫu hàm không phải là These ca are của con người. into a mouth. Yeah. Are into a system that change all biomechanics. So you in the wax staple on, you can do anything. Because you are not fighting against any muscle, và chúng ta không any phải habit, chiến đấu chống lại các cơ, các thói quen, any biotype. những cái loại sinh học. I always say Tôi luôn luôn nói that procedure is possible. Là có thể được. But it's not good for this pattern. Nhưng mà nó sẽ không tốt cho cái kiểu này hơn, cho bệnh nhân này hơn. Class 2 open bite. Và nếu như mà hạng 2 mà cắn hở, You can extract upper, second, upper, first premolar. Yeah. And you retract. Và chúng ta có thể nhổ răng You bụng, will close the open bite. chúng ta có thể đóng cắn hở lại. And you Đóng will khoảng fall lại. in canine class 1 Chúng ta sẽ đặt and molar class 2. là răng nanh hạng 1 No và problem. hạng 2 không có vấn But đề this gì. is a bracket Đây tendency là patient. bệnh nhân có khuynh hướng brachy. I don't recommend Rồi because không có bí kết. you began without torque. Và chúng ta bắt đầu là không có độ And cồn. if you began without torque, if you extract this premolar, you are going to fight a lot Và chúng ta sẽ to finish with adequate fine torque. và bảo kêu là mình sẽ gặp rất là khó khăn khi mà mình là có thể kiếm cột. Nhưng mà mấy ông thầy kia cũng bày cách cột trên dây thẳng. Tôi thấy họ cũng kéo xong cũng đẹp như tường. And another factor is the face. Một yếu tố nữa là khuôn mặt. Because sometimes when you extract premolar, you change the face. Chúng ta sẽ thay đổi khuôn mặt. And I don't want this case to change anything. Bởi vì khi họ bỏ dây thẳng ra là cái răng nó đã khôi phục rồi được cột. Nó khôi phục là because at the first the talk is lost and we have very retrocline incisor. But after plating the straighten by they produce and we have a very good talk. Yes. Very good talk and extraction and they want to retract and keep in the talk. That's it. Họ cũng làm, nhiều khi có ông cũng làm chưa giới 2 năm xong. Nào tin tôi đây có ông đó. I do that procedure if I have an open bite. Dạ, thầy làm cái đó khi thầy gặp ca cắn hở. Thầy thì ông kêu áp dụng cái kiểu đó khi cắn hở. I can show cases like và that. tôi sẽ cho các anh chị xem những ca như vậy. But look, Nhưng mà các anh chị other thing very important. Mà một cái điểm khác rất là quan trọng. You should consider the interincisal angle. Và chúng ta phải xem xét cái góc giữa 2 răng cửa. If you are at the beginning in deep bite, Và nếu chúng ta bắt đầu bằng cái and sau, you correct the deep bite by this case by intrusion, và chúng ta sẽ lúc you should put an interincisal angle
chúng ta phải 126, 125, 127. 127. Why? Tại Because sao? you need reciprocal Và support chúng ta cần phải có một sự between nâng the đỡ, incisors. nâng đỡ mà hỗ tương giữa hai If răng you cửa. finish in the norm, Và which nếu is như- 130, 132, Và nếu chúng it's ta like this. hoàn This tất is nó going với cái to- nôm mà nôm cho mặt trung bình á là nôm 130, 131 bài You are going to thì relax chúng ta in sẽ the curve, in the deep bị line. tái phát vào cắn sâu vì các răng nó đứng quá, cho nên trong trường hợp này là nó hơi mesio mà brachii thì mình phải để cho góc da răng cửa hơi nhỏ hơn thì nó mới giống như cái răng cửa ở dưới nó chống cái răng cửa trên, nó không có cắn sâu trở lại vì nguyên thủy là vị này cắn sâu cho nên có khuynh hướng cắn sâu trở lại, mà cái trục mà nó đứng như thế này là nó dễ trượt xuống đây, cho nên nó phải là như thế này. So in this case we correct Và full class 2, và trong cái trường hợp này chúng ta phải dùng and là full class 2. then the dental move forward 2 mm. Dạ, và là cái răng cửa hàm dưới đưa ra phía trước là 2 ly so với APO, không có vấn đề gì hết. Look, Dạ. we intrude, Cho nên lúc trước là we 0 và 2 move forward, chúng ta lún and we distalize và chúng ta di the xa. molar. Dạ, di xa Why? răng cốt. Because the PTV Bởi vì BTV first lúc molar trước á, là was 25, now is bây giờ thành 23, now cho is nên có nghĩa là răng cối nó được di ra xa. But if you see Nhưng mà các bạn thấy the skeletal, dạ, everything is identical. dạ, chúng ta thấy mọi 43, thứ, những yếu tố về xương đều giống như 30, nhau. 30, 43, 57, 20, 57. everything is identical. Là giống nhau hết. The only thing that Và changed cái was duy nhất the thay đổi đó là complexity because we did torque bởi vì chúng ta đã tọt cái chân răng cửa vào trong and the dental. và chúng ta có So cái cân sẵn của răng. this is the way Đó I là like cái to cách correct. mà tôi thích làm. If you make a superimposition, Và nếu các anh chị chọn phim, I'm sorry, if you make a superimposition, nếu chúng ta chọn phim you are going to see that the facial axis is và cái trục mặt same. là nó cũng y như vậy. This is 3 years after. Đây là 3 năm sau. This is 10 years after. Đây là 10 năm sau. Now the girl is 25 Và bây years giờ old. bệnh nhân 25 tuổi. So I think this is a great stability, Đây là tôi thấy đây là sự ổn định rất là tốt, rất là tuyệt vời. and I have corrected many cases like this. Và tôi đã điều trị rất là nhiều ca như thế. Now, more brachy. Bây giờ chúng ta xem là brachy nhiều hơn nữa. 13-year-old Và 13 activation tuổi. class 2 division 2 Và hạng 2 chia 2. type B. Đây là loại B. Loại B là răng cửa giữa cặp chua và răng cửa bên này ra. This is a very Đây là một horizontal cái angle. mặt rất là ngang, cái mặt phẳng nha hàm dưới nó rất là ngang. Class 2 division 2 Hạng 2 chia 2 type mà B. loại 2 tiếp B. Okay, now what we do? Và bây giờ chúng ta làm gì? I convert Tôi the sẽ class chuyển 2 division 2 into class 2 division 1. Tôi chuyển cái hạng 2 chia 2 thành hạng 2 chia 1. You are going to see how. This Và is các bạn sẽ thấy là như thế nào. this is the panoramic and this is the Đây là base. cái phim toàn cảnh. Now look. Và bây giờ các bạn The sẽ lower incisors are too back cái răng cửa hàm dưới nó bị lùi in ra phía sau quá respect to nhiều. the dental plane. Và so với cái So, phẳng hàm răng we need mà phẳng răng nó là A của intrude. nó anh chị, cho nên chúng ta phải We lún need răng to này intrude and lún. to advance. và lún và đưa cái răng cửa này And lên. to do that, Và để làm cái điều I đó have to remove this contact và chúng ta phải tháo gỡ cái tiếp by xúc đây torquing. bằng cách là chúng ta And tọt cái răng intrusion. nanh và chúng ta lún xin lỗi tọt răng cửa bên trên và lún răng So, cửa bên trên. You have to make Và a chúng ta order. cần phải làm một I trật told tự you, you cannot begin và chúng ta không thể distalizing này không thể with này this chia xa. contact. You have to begin on Là blocking. có thể Once là more. bằng có thể là bằng cách là lún. So this is Mở khóa bằng the cách lún răng cối. set. Đây là phim set. And what we do is to place Cái chúng ta làm là a
utility chúng ta dùng advancement cái arch cung utility arc directly to the và tool, cái cung utility arc mà để chúng ta bắt đầu là đi vào and you convert và chúng ta chuyển in some overjet. và chúng ta Now I sẽ have chuyển cái overjet này ra and I can place this và bracket. khi chúng ta thay đổi cái âm trên thì chúng ta có After cái that, set thì đổi thì chúng ta có càng dưới I'm sorry, I place và the chúng ta sẽ đặt intrusion một cái lực lúc and the class 2 elastic và with chúng ta the cho đều tung class 2 2 correction section. với cái correction section cái đoạn mà để chỉnh hàng 2 Okay, sometimes và đôi khi the patient used too much và bệnh nhân elastic. dùng quá nhiều cái She thun put two elastics và bệnh nhân đặt 2 cái phòng thun luôn because she wanted to bởi finish vì very, cũng very muốn là fast. hoàn tất nó sớm. I don't like Tôi không thích to do that. và không thích làm như vậy So I told her stop, và tôi nói với and ngưng I lại removed the section. và bây giờ tôi lấy cái I section ra because cái I don't đoạn want section him to bởi vì use chúng ta two không elastic. muốn dùng nó với And thun. I re-level Và tôi inside làm thẳng hàng and phẳng lại put cung ra brackets and an overlay. và chúng tôi đặt tất cả trên tất cả cái ra And it rebound và a nếu little như bit. nó rebound So we put tái phát lại again mechanics, chúng ta đặt lại cái mechanism close spaces. và chúng ta đóng các khoảng. This is I do often to Đây là điều mà tôi remove làm the wire chúng ta and tháo let cái dây ra one week là để thêm một tuần without wire mà không có dây thun to settle the occlusion. để gạt ra kết cái gai kết If các when cánh. she comes one week later, I look Dạ. a nice Và đây occlusion, là cái Then là tuần I sau remove. thì chúng ta thấy nó rất là thẳng thì chúng ta sẽ tháo I do very often this procedure. và tôi rất thường làm cái kiểu này. This is the final. Đây là kết quả sau cùng, This is the face, đây là khuôn mặt bệnh nhân and this is 1 year after. và đây là 1 năm sau. This is 3 years after. I see the patient. Và đây là here. 3 năm sau So now the patient is 18 years old. và bây giờ bệnh nhân 18 tuổi. This is final panoramic. Đây là cái phim panoramic cuối cùng I don't see any problem. và tôi không gặp cái vấn đề khó khăn gì, không có vấn đề gì. This is lateral final. Đây là cái phim chụp phía bên cuối This cùng. is tracing. Đây là cái tracing Even in this case, we và ngay cả still trong have cái the này chúng ta có cái ranh cửa nó bị là lùi ra phía sau một cái âm nhau xưa là không mà chưa là từ một. So this is comparison. Đây là chúng ta so sánh We distalize because Là gì xa? this distance vì cái gets khoảng cách này á, gets short. là quá ngắn. This is 15. Đây là And look at this interincisal angle. I have to get better. I wish to have tôi ước gì là a tôi better, có maybe 127. và trước khi là có 127 mới đẹp 127 vì cái phần này This nó is ra the kỳ cho norm. nên cạnh This is the norm. cái này là cái norm đúng là trung bình 130 độ á, quanh khoảng 130 độ là cái chuẩn. This is 20 years now. Bây giờ là 20 năm 20 năm 20 tuổi chứ 20 tuổi 5 năm sau gì vậy. So we can treat this patient Và like this chúng with ta có thể confidence. điều trị bệnh nhân rất là tự tin nha. Now another one. Và bây giờ là một ca khác. This is dolicho pattern. Và đây là bệnh nhân là dolicho. I think I showed Và you this case already. Tôi So I'm going to go tôi đã trình bày ca này của anh chị rồi, cho chị xem rồi. Okay, the chief complaint was the gums. Và cái chiếc complaint là từ lỗ nước. So we include a lot this case here. Và chúng ta sẽ có rất là nhiều cái ca ở đây. This is the VTO. Và cái này là VTO. To intrude, advance, intrude. Chúng ta thấy là đưa ra trước rồi lúc.
And this is just before removing the appliance. Và trước Same khi procedure. mà Same procedure we distalize to class và chúng ta 1, cũng y distalize to class procedure 1. để chúng ta làm thẳng hàng các răng trước sau rồi kéo lui And we finish. và chúng ta hoàn tất. Before and after. So we Và correct, trước và sau. we correct the deep bite. At Và the same chúng time ta we chỉnh- correct the gum smile. Chúng ta chỉnh cái deep bite và chúng ta chỉnh cái gummy smile. And this is the idea. Đây là cái kết quả. We have to take care of the relationship between these Và sides. chúng ta cần phải xem xét cái mối tương quan giữa răng giữa trên và dưới. Because Bởi we vì do not- nếu chúng ta không If we do not make incisive và chúng support, ta không this có sự teeth nâng is đỡ going của to răng extrude giữa again. thì nó sẽ trồi ra và răng cắn sau trở lại. And I don't see with Và this kind tôi of không severe thấy- intrusion. Và một cái tình I trạng don't see mà any problem with the roots. và Never. chúng ta không có thấy cái vấn đề về vị I have trí shown you all my cases và tôi with thấy các panoramic, ca của final tôi panoramic. thì trong cái quan sau cùng. Okay. Now, Và bây giờ- if you see in many books, Và các bạn sẽ thấy trong rất nhiều cuốn sách many books say và that nhiều cuốn sách nói rằng if you have a dolicho patient like và the các girl bạn before có and cái like bệnh this, nhân dolicho if I distalize, và nếu chúng ta di xa the mandible is going to rotate backward. This và is chúng ta cái I have xương dưới written, nó I xoay have ra phía written, sau. I have read, sorry, many times this phrase. If you distalize Tôi nghe rất nhiều lần câu này. dolicho patient, the facial axis is going downward. Wow, incredible. Và nếu anh chị nói là tôi di xa rất là nhiều At và thì least làm it's cái not mặt nhai nó true dốc xuống with dưới. bioprogressive. This Với is not true. I don't know cái with này nó không another có đúng. technique. Tôi không biết là cái kỹ thuật nào nó gây ra vậy chứ Look. biocracy nó không có. This is a very dolicho Đây là bệnh nhân rất là dolicho. complex. Yeah. Okay? What we should do? Và chúng ta nên làm gì? Many people extract premolar. Và mọi Because người if you nhổ extract, có nhỏ the mandible goes forward. và bởi vì chúng ta nhổ This is có nhỏ thì another xương dưới nó very bám lại. common paradigm. Đó là một cái lối suy nghĩ rất là thông thường. Okay, this is very old case, very Đây old là nó case. có thể áp Look. nó áp dụng với tất What is cả the các ca. occlusal plane? Very high. Và mặt phẳng nhai nó như thế nào? Rất là cao. Convexity 1 centimeter. Và đây là convexity là 1 cm. Okay, so I look at the intraorals. Chúng ta nhìn vào trong cái This is class 2, both sides. và đây là class 2 ở hai bên. And how I correct? I'm Wow. sorry, I don't have all the photographs. It's Xin lỗi không có đầy đủ I didn't find all the slides. và tôi không tìm ra được hết tất cả I các did the slide. same thing. I put these sections and Và I chúng use ta the đặt cái elastic. hầm trên cái section I đó và even chúng ta don't đeo put tôi brackets where I don't need it. và tôi không đặt cái mắc cài ở nơi mà tôi chưa cần dùng tới. After I correct the Và sau class khi 1 tôi and điều class chỉnh 2, cái class 1 then I thành 2 thành hầm 1, put these braces, these tôi brackets, đặt cái and này. I level. Tôi đặt cái mắc cài của tôi làm khoảng hàng riêng thôi, This làm was, phân đoạn. this was the bioprogressive Đây là bracket bioprogressive, mắc cài bioprogressive 1989. 1989 thì mắc cài bracket của bioprogressive nó là như vậy. We used to call this the 4-dimension bracket. Chúng tôi thường gọi nó là mắc cài 4 dimension, 4 chiều không gian. And this is almost ready to finish. Và cái này là gần finish rồi, gần xong rồi. I'm sorry. And this is finished. Và hoàn tất là như thế này. I didn't found this one. Dạ. I'm sorry. Thầy không thấy được cái hình chụp từ phía bên trái. Oh, now if you I don't know what happened. If you see the mandible here, Các bạn thấy cái mandible ở đây.
Nếu các bạn thấy xương hàm dưới ở you see đây, the mandible here. đây là cái xương hàm dưới ở đây. It's another one. Another one. This is the. I always Các bạn say. thấy đặt hai chiếc xoăn này gần nhau thì giống như là bệnh nhân này với bệnh nhân khác vậy. You can change. Yeah. You Chúng ta có can thể thay change đổi. the position and you can change the form Là có thể thay đổi vị trí và thay đổi hình thái by transforming the để bằng occlusal cách plane. chuyển cái Occlusal plane was too high. và cái này quá cao And thì you chúng ta lower the occlusal plane. Yeah, Then chuyển. change the convexity. và đổi cái convexity. This is 17 years out. Đây là 17 năm sau. 17 years out. 17 năm sau khi điều trị. Look. Nhìn đây. So, in the books, it's not stable. To this Và trong price. sách á, thì không có ổn định. I don't know Yeah. where they, took this idea of instability. Và I cho nên didn't tôi không found hiểu it là người very- ta lấy cái ý tưởng là không ổn định là nằm ở đâu. It's very, very stable. Và And cho look, nên cái kết quả là rất ổn định. now he's Và almost bây giờ á, 29. bệnh nhân tuổi là 29 tuổi. What about if I extract femur? Cái gì nếu như chúng ta nhổ ra khối nhỏ Make a comparison. và chúng ta so Make a sánh comparison of the profile. và chúng ta phải hai người khác nhau. Sao mà nói nhiều Okay, now và bây giờ the same patient 20 years out. và con bệnh nhân đó 20 năm sau, Now he's 31. bây giờ bệnh nhân là 31 tuổi. What do you think in the profile? Các bạn thấy cái profile sao? It's better. It's even better. Và thậm chí cũng đẹp hơn. Through time, Và even theo thời gian better. thì nó tốt hơn. Look, Hãy nhìn comparison. đây. So you have to think Các bạn cần phải suy nghĩ that this boy is going to grow. cậu bé này phải còn lớn nữa And how we can transform và làm thế nào the chúng ta growth chuyển in something better mà chuyển thành là and tốt better. hơn và tốt hơn. People complain about cooperation. Và một người but phát you hiện have về to cái use that. so sánh từ cái You have to use hierarchy. và thường dùng cái I don't know why the people think using an elastic is nothing compared to the mini plates, 10 ortho implants. They're putting your plate. và cho nên tại sao phải làm như vậy? Có người thì kêu là We are like carpenters now. và chúng ta giống như là ông thợ mộc vậy đó. You know what I think? You know what I think? That we get to the office Và and we see a patient. khi chúng ta nhìn tưởng tượng khi ta đi vào một We phòng use khám one chúng ta correction. Take the screw and let's regain anchorage. dạ. Và Second để có anh biết là lấy anh biết Oh, teeth extruded. The teeth extruded. Oh, cho nên two ortho implants and răng let's trầu intrude. cắm im lăng và lúc Oh, wait. Tức là thầy chê cái All giống the như là day, all the day, I looked at. và cả ngày mà chúng ta So nhìn cái này á, this is not planning. cái đó là không phải có cái Not có cái hoạch planning. nó the không có cái phải là cái cách hoạch định trong chỉnh nha. So we cannot continue like that. Like, you know, no. Dạ, chúng ta không có dùng cái kế hoạch mà để cho chúng ta nó ra sự bất ngờ chưa? Chẳng hạn như đừng có làm kế hoạch mà để cho nó gây ra trời quá lớn quá rồi đến hồi mình hoảng và để chữa cháy nó thì vậy mình bắt biết vô mà phải có một kế hoạch và phải predictable đó, phải nhìn phải tiên đoán trước được cái And we are not going to be predictable if we don't plan. dạ, chúng ta không thể nào có cái tính tiên đoán được trong cái điều trị của mình nếu chúng ta không có cái I have colleagues in Venezuela and in Mexico. tôi có những đồng nghiệp ở That Venezuela và they put the brackets. họ đã có cài And after they put the brackets in one wire, và một giây thôi they study the case. và bắt đầu nghiên cứu tất cả. That's Như vậy là nhào vô là chặn đầu vô là không cho chạy đâu hết. Đồng ý điều trị không? Ra giá xong rồi là cắm bắt cài,
Ngắm mắt cài xong rồi mới ngồi nghiên cứu cái ca. Đó là trường phái giữ bệnh nhân. Gì? Trường phái giữ bệnh nhân. Dạ, trường phái giữ bệnh nhân. Nên là tới là cỡ chi cũng nhận đó. Đặt thun tất cả trước. Không đừng đặt thun tất cả luôn, giá không tiếp nữa. Mà cho nó ngay từ đầu giữ bệnh nhân chứ đặt thun tất cả chạy luôn. Đau quá vậy chứ không sao không làm được. I think that they believe that if they don't put the brackets, the patient is going to go. Đó, cho nên thầy nói á, họ có niềm tin rằng nếu họ không đặt mắc ca là bệnh nhân họ sẽ đi, họ sẽ bỏ đi. So I believe a lot in this form to correct class 2 because even the problem of the complaint would be Và like, ngay cả ở đây, oh, I don't like because you need complaint. Okay, if you don't have complaint, you put one ortho implant here. một implant này, nếu như anh chị mà I thấy có cái hoạt prefer định là đặt to cái do implant this đây. between the second premolar and the first molar. Why? Because if you compare how much bone we have here than here, we have more here. Thì thường á người ta đặt giữa răng 5 với răng 6, bởi vì nếu chúng ta so cái xương giữa hai chân răng giữa 56 và 67 thì thấy á, là xương giữa răng 5 răng 6 nó tự động hơn. You should be close to the mesial root of this molar. Và nó phải gần với cái chân gầm của răng số 6. Then you put this Và chúng ta 90, sẽ 90 spring, and you are going to see chúng ta sẽ this gắn cái lò xo vô happening. đây. In this case, Và you trong cái don't này, put here feedback. chúng ta không. Why you don't put feedback? Tại sao chúng ta không đặt feedback ở Because đây? you don't have extrusive force here. Và bởi vì chúng ta không có cái lực trội. So this is another way. Đây Then là có no complaint, no cooperation. là không có hợp tác thì thầy sẽ làm như thế này. I close the space. Và thầy sẽ And đóng I khoảng finish. và hoàn tất là như thế này. So this is bioprogressive Đây là without elastic. và bioprogressive mà không dùng thun mà là dùng biết cái lò xo nội hàm cùng cái hàm đó. Now, one very old TMJ case. Và một cái ca cũng cũ rồi, lâu rồi, và ca này có vấn đề về khớp thái dương hàm. This is a very old case, as Đây là you ca can see. như mà các anh chị có thể thấy đây, là ca xưa lắm rồi. This boy, Là cậu bé này it's 15 years, 15 tuổi came to me with a problem in the TMJ. có vấn đề TMJ. This is another message. Đây là có một cái thông We điệp have là to spend chúng ta more phải bỏ time nhiều thời gian hơn clinically ở trên lâm with sàng our patient, với bệnh nhân của chúng ta feeling, để looking, cảm nhận touching the và TMJ, chạm cái TMC, sờ TMC, sờ các thái dương hàm hearing, và nghe, because we are sometimes depending on images, và đôi khi chúng ta phải and the tùy thuộc images vào những hình ảnh, sometimes don't tell you. và những hình ảnh nó không cho nói với chúng ta rất là nhiều. So this guy Và cậu bé said, này my TMJ a veces duele significa sometimes hurts. và thì Sometimes cái thao liền là cái thái dương hàm của tôi đôi khi thỉnh thoảng Okay. đau. When I touch this TMJ and Tôi feel that chạm it was a cái click, TMC và chúng tôi Click. cho Clack. nghe thấy tiếng là click. clack. Click là tiếng kêu mình dịch là lực cụp đó. Sometimes Và đôi khi- my ears sound. Và đôi khi có cái tiếng kêu ở trong tai, người nhân là than phiền là I tôi nghe trong tai kêu. feel sounds in my ear. Tôi thấy có tiếng động ở trong tai, có tiếng. So look, this is the face. Và đây là khuôn mặt. This is a very old case. Đây là ca And rất là xưa look, rồi. this is the malocclusion. Và đây là sai khớp cắn. I'm sorry with the bands, and by the way, they are very gingival. Và ở đây chúng ta At có that moment, cái khâu và bệnh nhân I was rất a là professor at the university, and my assistant put the bands. When I see the patient again, I put the bracket. So we had to correct một this cái đồng problem. nghiệp của tôi với sinh viên But là cái khâu, còn sau look, đó khi đi here làm bệnh nhân is thì a tôi mới recession. bắt đầu đặt mắc cài. Ở đây nó có cái sự Why tụt do nước. you think we Và các have bạn tại this sao recession? thì nó có cái sự tụt nước này, các bạn có nghĩ là sao? This guy brushes Và the cái teeth này very well.
Bệnh nhân này chải răng rất là kỹ very well brushing. và chải răng So rất là kỹ. why we have this Nhưng mà case tại with sao the chúng ta session? có cây sự tụt núi? What do you think? Các bạn nghĩ sao? Chấn thương nó cắn á. Dạ, traumatic. Traumatic. Yeah, That's right. opposite That's right. trauma. That's Chấn right. thương các cắn. So you have to see Và this. chúng ta cần phải You xem have xét to cái see này. this. So this, by the way, this is Và a cái class này- 2 division 2 À. type C. Đây là cái ca hàng 2 chia 2 mà loại C. Because Bởi canines, vì á, là the có expression, răng this á, one is a ectopic. và Okay? nó lạc chỗ. I have a rotation here very. Và chúng ta có sự xoay ở đây. I don't like to derotate Không this amount. không. I put the teeth in the shortest way. Và tôi phải đặt cái răng này trong cái So I khoảng am going to là put hẹp nhất. discus as vestibular and the vestibular as palatal. Và tôi chấp nhận xoay cho nó đảo ngược luôn, mũi trong ra mũi ngoài ra mũi trong, chứ tôi không cố These gắng là are xoay the vô. arches. Và các anh chị là đây là cái cùng, Some kind of discrepancy. đây là một Open. số cái discrepancy là sự bất hài hòa là sự Look, kiện. this is study models. Đây là Study models cái are study nice. model là Are cái nice mẫu to evaluate molar relationship. ở đây chúng ta có cái molar You can relationship see in the inward part of the và model. chúng ta thấy cái Very nice, but doesn't tell you many things about function. bởi vì ta When you want to sẽ see nói các chị function, về I cái chức prefer năng, to look the mouth. và khi mà xem xét chức năng thì chúng ta sẽ khám trong miệng. In this case, Nhưng mà trong này I put a splint. và tôi đặt một splint lồng thông I mát put a splint and look what I do. và các bạn xem là chúng ta làm gì. I make an appointment Tôi lấy hẹn 2 weeks, 2 tuần but I told him và như tôi nói in cậu bé that next appointment ở lần hẹn kế tiếp in the morning, the appointment in the morning, hẹn đó he hẹn has buổi to sáng. come with the splint Và phải in the đi mouth. đến với cái máng nhai á, ở trong miệng. He's not going to even brush the teeth. That day is going, you know. Cho nên ngày hôm đó anh không có chảy răng luôn và tôi thấy Don't brush the teeth. và không You có can chảy drink răng. water, you Có can thể eat uống nước hay là gì nhưng mà đừng có chảy răng. Tôi nên đi cái máng đó. Then I remove the splint and Ta tháo he cái don't máng close. và Don't bệnh close. nhân và bệnh I nhân đưa ca take đưa nằm gì lại a được. wax. Tôi lấy cái dấu sáp I put this wax. và tôi đặt cái dấu And sáp you đó close till one teeth và touch. đặt vào cho đến khi cái răng nó chạm Okay, now you can go and brush your teeth. và chúng ta có thể đi lấy là đánh chảy răng. Ok. Tức là ông thầy ông muốn có cái máng nhai để cho the function of the technique is reprogrammer. Là cái của cái máng nhai là để giải chương trình cơ để đưa cái về siam to place the mandible in the siam position, right? Dạ, để đưa về tương quan tâm. Các gì nắm ra không? Là cho đây cái máng nhai. Mà nếu như mình đem cái máng nhai mà mình tháo ra là chỉ cần hàm răng nào chạm với nhau thì nó lại chương trình hóa trở lại. Cho nên ông thầy ông muốn nói là lúc nào cũng là máng nhai rồi để ông mới lấy dấu tương quan hay hàm được. Vì cứ đeo đó hẹn người nhân tới lại đừng có tháo ra gì hết. Đó hôi xuất miệng thôi. Sau đó thì chính ông là người tháo ra thì ông ghi cái dấu cái cắn ở tương quan tâm. So in that appointment, when he came, I took this Và tôi lấy wax. dạ registration The bite was this. ghi dấu phép cắn ở tương quan tâm. The bite was this. Và So cái cắn nó như thế here này. I made the diagnosis. Và từ ở đây tôi mới chẩn đoán. Why? Tại sao? Because in this position, Và bởi vì ở cái vị trí này no click. không có tiếng kêu nữa, bệnh nhân không có tiếng kêu. This position, no click. Và bệnh nhân I told bệnh him, nhân không có kêu. please, advance the mandible. Và tôi yêu cầu bệnh nhân là It đưa sounds one ra time. mà há miệng ra. Close to the same position. Dạ. Then he can open and close in the same position Và bệnh nhân có thể há mở. without the click. Dạ, không có tiếng kêu click. Without that. Dạ, và không So có. what I have to do here? Tại sao tôi làm như vậy ở đây? I have to pro-incline Tôi the làm nghiêng cái răng cửa ra trước in order để the có thể mandible can close để cái in xương the miệng sẽ đóng lại same arch. và trên cùng một cái cung, tức là không có bị trượt cái The same nó như thế nào nó đóng trên cái cùng trục bản lề á. This is all.
So I put, well, this is the lateral, very old. Đây là cái This is a very bad tracing. When I was professor, I said to trace to this surface. Và khi tôi làm giáo sư thì tôi có gửi cái này đến cho But this is very nice guy. I don't want to change his face. This is a very nice thay đổi face. cái khuôn mặt này quá đẹp. So I did the Và advancement, tôi làm cái sự ra trước. and once I advanced, Và khi tôi đưa ra trước now it's less class 2. và bây giờ nó ít cái Look what happened here. cái Comes to gì class nhìn 1. thấy nó là các Comes hai to hàm class một. 1. What I have to do? Một, Close. một. Well, I am derotating this premolar. Dạ I tôi đâu derotate, dạ, I put in place. không có đụng gì tới răng cổ nhỏ, không có At that time, chỗ we răng cổ didn't nhỏ. have brackets with artistics. So we have to do this in the wire. Look. Dạ, cho nên vào lời đó chúng ta Second chưa có order cái bends. no prescription, no prescription. angulation. Dạ, this is standard. Yes. Đây là thời đó chúng ta chưa có tốc độ trong cái móng cài dùng móng cài standard, cho nên tôi phải vẽ dây. So we finish like this. Vẽ order là chúng ta hoàn tất như thế nào. So I encourage you to Tôi khuyến khích các anh chị nên see the TMJ, to nên feel. xem cái xem xét cái TMJ. We did here like a reinforcement with tăng cường nó draft. mới là mảnh ghép. This is time after. Đây I là really don't know một cái thời gian how sau much tôi không time. biết là bao lâu. I didn't found Và tôi không how tìm thấy many được years. cái là bao nhiêu năm. Look, this is me checking the occlusion. Và đây chúng ta xem cái I always, all my life, I và do tất this. cả cuộc đời tôi I check the làm occlusion kiểm tra one tất cả. month after I remove the bracket. Và một tháng sau khi tôi tháo móng cài tôi kiểm tra tất cả. Look, I am checking protrusive. Và tôi kiểm tra I am checking how và tôi is the kiểm tra canine guidance. cái canine guidance này. This is Cái something thằng that I do hướng dẫn răng nanh. in every case Và trong mỗi ca before removing và the tôi bị bracket. tháo các móng cài sau mỗi ca. So this is very important. Đây là cái quan trọng để kiểm tra cái hướng dẫn răng nanh trong mọi ca chúng ta tháo này. Before là trước khi chúng ta tháo này. This is after. Đây là sau. At that moment, I take the X-ray with the bracket because even I take Và khi lúc đó tôi periampers, because if I would see a detail, I can change. dạ So, thì tôi chụp cái phim sọ ra đầu sau khi trước khi tháo móng cài khi chụp phim quanh chốt để coi có vấn đề gì điều chỉnh. I found this patient by the internet and I asked him to send me a photograph. Dạ tôi gặp bệnh này trên internet và tôi nói anh gửi cho Is tôi it một the cái. same guy 25 after? Đây là cùng một cái cậu này 25 năm sau. Now we are friends in Facebook. Bây giờ tôi là bạn, chúng tôi là bạn trên Facebook. Okay, this is sometimes you feel that Đôi khi các bạn cảm thấy meaw is not enough, and I combine with bioprogress. và đôi khi chúng ta thấy view nó không có đủ cho nên chúng ta phải kết hợp với bioprogressive. I have friends Tôi in có many, một many countries that practice meaw. Japan, Tôi có những người bạn thực hành view ở các quốc gia là Nhật Bản, Colombia, Colombia, Chile, Chile, Peru, Peru, and Venezuela. Venezuela. And obviously I Và have rõ ràng và in, chắc chắn. in Japan. Và But chắc chắn là view nó có ở Nhật Bản. I have seen that it's not easy Và tôi thấy nó with không phải meaw dễ dàng cứ view to fit the Để mandible chúng ta- in the class 2 case sometimes. và chúng ta khớp lại các khớp cắn trong cái To càng này finish the class 2, và để hoàn tất they cái will put a lot of composite in premolars nhiều to create like a guidance. để tạo ra một cái hướng dẫn. I have found that with this approach, I Và tôi nghĩ never cái put cách đó composite nó không có phải as you see. But in some nhưng mà cases, trong số ca I combine, Tôi and kết this hợp. is what I call bioview.
Cái này là tôi sẽ gọi cái đó là And this is biomilk. one case that I'm going to show you Đây là một ca mà tôi biomilk. muốn các anh chị thấy là cái This thầy của girl biomilk. is 30, almost 31 years Và old. cô này là She cô is gần 34 orthodontist. tuổi. She's orthodontist. Và cô là orthodontist, orthodontist. Cô là bác sĩ chỉnh nha. She's orthodontist. She used to work in my clinic. Cô thường làm việc trong cái phòng khám của tôi. And she didn't want to do any treatment before. You know why? In the university, Ở trường đại học many faculties rất nhiều thầy wanted to do surgery và muốn làm cái phẫu to thuật correct the class 2. để chỉnh cái hạng hai. And she didn't want to perform any Và surgery. cô không muốn là làm cái đó. It's because there is convexity and there is a very bracky Và chúng ta patient thấy with bệnh nhân class rất là 2. bracky, rất là bracky, rất là mặt rất cắn. So this is the panel. Đây là phim Pado. I'm sorry. Yeah. I'll go back. And now you see here Và the cái chị thấy class đây là hạng 2. 2. What's the problem? We don't have overjet. We Và have some chúng ta không có kind of overset, mid-rise. nhưng mà có cắn sau. Overset không có nhiều, không như cả ít. Oh, this is not easy case. Đây là không phải là ca dễ. And like 1 centimeter of convexity. Convexity á, là mấy 8 cho The mấy. insides are almost 7. Và cái này là gần như là Almost 7 millimeters. 6.8 phải, tức là một dưới đến AVO là 8 And là 12, 7 chứ phải. 12 the upper one. Và U1 đến AVO là 12 ly. So symmetry. Đây là cái tính đối xứng. And we made this plan level. Chúng tôi làm một cái The leveling. upper first. Và leveling cái đằng 66 là thứ nhất. U. Class 2 Và dùng mechanics. cái cơ học bằng 2 And view close lower space. và đóng các cái khe ở hàng dưới. Lower is this was the plan. And Yeah. in this case, this didn't occur. It was difficult. I don't know if the pattern didn't let. I don't know. Và chúng ta sẽ các cái nhà phía sau, bioprogressive tôi không biết if là nó như thế nào. necessary. Và sẽ làm bioprogressive nếu như cần thiết. So we level in segments. Và chúng ta làm thẳng, Salute. thẳng các cung răng theo kiểu phân đoạn. And look. Và hãy xem. Maybe you look this and say, Và các chị nhìn cái đây mà Enrique, nói it's crazy. It's a class trong 2 case, cái and he hạng put 2 class 3 hạng elastic. 2 nhưng mà tôi lại đặt cái tung bằng 3. This is very common. I do this because Nên nó rất là phổ biến bởi vì tôi làm cái điều này là I vì don't have overjet. tôi không có overset. How can I correct the Và làm thế nào class tôi 2 sẽ chỉnh without nha mà có overjet? overset. So I place class Và 3 tôi để elastics các thun and I cinch và tôi the xin wire back kéo các cái to close dưới là spaces. để chúng ta đóng các cái khoảng. After I have Và sau khi tôi có được eliminate interferences, sau khi tôi I có continue cái closing cản trở some spaces, và chúng ta vẫn còn phải đóng khoảng một and khoảng nhỏ I now bây began giờ- with class 2. và chúng ta đi từ cái là U4 chứ U4 lên tới cái móc 1 móc 1 ở trên U4 L4 đi đến 1. I don't know why this thing sometimes pass 2 slides, but this is nó the nhảy 2 arc slide. wire. Đây Look, là cái dây cung trong in thế the này lower arch wire, you và can see một cái cung the arc wire. intrusion of premolars, Đây là chúng ta thấy có the trầu của răng intrusion cổ nhỏ và lún of the molars, cái răng cổ. and in the upper, look, Và some những cái lúc intrusion như thế of này. premolars, intrusion Chúng ta có of lún ở anterior chợ to eliminate để loại bỏ interferences. để loại bỏ cản trở And này. here I have placed some Và kind chúng ta sẽ of đặt little tic tacs để có tiếp and phát intrusion. và lún. So the idea is Và to ý tưởng eliminate á. posterior Và đây interferences. là có cái cản trở ở phía But sau. in this stage, Và trong giai đoạn này I am trying to extrude the molars và chúng ta cố gắng because trồi I maintain the lower intrusion and I try to extrude bởi the vì chúng upper. tôi đã giữ lại Force the và cố gắng mandible, trồi lên chút. force the Chúng ta đừng mandible có force, đừng có cưỡng bắt cái xương hàm dưới.
Forward. là ra phía trước. Là to force the mandible Forward. forward để cưỡng bắt cái xương hàm dưới ra trước. Như vậy là the class 2 is to bring the force the mandible forward. That's right. Yeah. And the premolars Ở cái vùng răng có nhỏ tôi fulcrum. và tôi lấy cái răng có nhỏ làm cái fulcrum, làm cái điểm đặt của cái điểm tựa để chúng tôi xoay cái xương dưới ra trước. It's like saying that I am making a force here by the extrusion. Và cái tôi tạo cái lực ở đây cách đầu. This elastic is trying to do in the mandible this. Cái thô hàm 2 này á, nó làm cho xương hàm dưới nó xoay. More or less the idea. Là cho nên ít nhiều nó là cái ý tưởng là như vậy, ý định là như thế. That's the idea. Và cái sự trồi. I haven't found that good result with meaw. Và khi chúng ta dùng cái this is the reason meaw, I wanted to present some class 2 case treatment by meaw in my hands. Because I have from Professor Sato có từ Yoshi Sato một số ca. But I haven't found that Và tôi result. không thấy cái kết quả như vậy. They do a lot of composite in the Và làm premolars. cái rất nhiều composite. Have you seen that, Professor Ann? And they put composites to create retrusive guidance. Chúng ta đặt cái composite I don't do that. người ta đặt composite, they put composite to increase the vertical not ground. only to increase. They create the keyboard. They create like an incline plane. Làm cái mặt phẳng nghiêng, họ làm giống như mặt phẳng nghiêng. Yeah. And to something like the ground. Yes. Ground, and they use it with direct composite. Yes. And make it incline the way you want. But sometimes they exaggerate the anatomy of a premolar. Yeah. In order to the premolar, it's like incline plane that guides the mandible anteriorly. Yeah. The ram, something like the ram. That's right. Tức là làm ra một cái ram, một cái sườn nghiêng giống như cái mặt phẳng nghiêng, để cho cái mặt phẳng nghiêng đó khi mình nhăn nó lại nó trượt theo mặt phẳng nghiêng đó để nó xoay ra trước cái ram. In my opinion, Mà theo ý kiến của tôi, when I went to Japan, I see khi tôi đi Nhật á, tôi thấy một số bệnh nhân. when I tell them to put the mandible the most backward position, I saw that they create sometimes double bite. Dạ, cho nên khi những bệnh nhân đó mà tôi bảo bệnh nhân là hãy đưa ở dưới ra sau, tôi thấy họ bị cắn đôi, họ có hai thép cắn, họ có thép cắn đôi. So I feel that with this technique I am showing in these previous cases, and what I am going to do in this case, you don't create double bites. Dạ, cho nên cái trong trường hợp này á, thì tôi làm cái này thì mình sẽ không có tạo ra cái mặt phẳng đôi như cái trường hợp này. So at this stage, ở trong giai đoạn này, if you see, nếu các bạn thấy it's a very nice correction, but it's not complete. It's not complete. Nhưng mà nó chưa xong, nó chỉnh được rất nhiều nhưng So chưa xong. we re-level. Và chúng tôi level lại, làm phẳng lại và chúng ta đặt cái kỹ thuật mà truyền thống của hàm vào cái ở trong thời điểm này. And we retract to a class 1. Và chúng ta kéo lui để đi vào một. And we close the spaces with our preferred với cái cục ưu thích của chúng ta. And we finish. Và chúng ta hoàn tất. So I think I think that this kind of combination và cái sự kết hợp for very difficult cases và cho những ca rất là khó may work very và nó sẽ là điều trị hiệu quả rất là tốt, rất là nhanh. So this is the ending. Đây là chấm dứt, là kết thúc Before and after. Và trước và sau điều trị. And this is at the ending. Đây là lúc bệnh nhân lúc kết thúc điều trị. She's happy because she didn't perform any surgeries. Và bệnh nhân không chấp nhận là phẫu thuật. And also, và ngoài ra, I think I have a comparison. Và chúng ta có cái sự mà so sánh này.
here comes. And also look, she used a lot of elastic. Và Việt Nam dùng có rất là nhiều This teeth didn't went forward, they went a little bit back. và cái răng này nó không có ra phía trước, nó còn lùi ra phía sau. The bad part is that Và cái phần I couldn't, in this case, lower at least the functional crucial plane. Yeah. Maybe if I trace the posterior crucial plane, it's more low. Yeah. And I couldn't affect positively the convexity. Only maybe so little. Cho nên cái này thầy cũng không có chuyển nhai nhiều và cũng không có đổi được cái độ lầu của khuôn mặt. Nó có giảm cái độ lầu khuôn mặt rất là ít thôi. I have to be very honest with Rồi that. rất là thầy And the mandibular arch went dưới là 30 way better. và bây giờ nó tốt hơn nhiều. This is good. This is very good because I think this change và cái sự thay đổi này promotes stability also. Nó sẽ làm tăng cái độ định của cái quả. Okay, sometimes you have, và đôi khi chúng ta thấy I have shown some, but this is another one. Đây là một cái very easy. Rất là dễ. You have unilateral condition. Và chúng ta có Unilateral cái unilateral một bên cái tình trạng hạng hai của một bên thôi. In this unilateral condition, Và nếu chúng ta có tình trạng hạng hai một bên thôi, you look. Sometimes if you have a class 2 in one side, và chúng ta có and hạng class hai 1 in the other side, và hạng một ở bên kia, and you apply a straight wire và chúng ta đặt approach, cái dây qua đây. you put a lower arch wire, a upper arch wire, and you place class 2 elastic in the class 2 side. Và chúng ta thấy ở đây là hạng hai phía cái vị hạng hai. You end with a class 2 in the other side. Và bên kia chúng ta đôi khi chúng ta có This is one reason to hạng. segment. Chúng ta cần phải chia ra thành Yeah. đoạn nhỏ. Because you can finish with class 1, Thế the side that previously was class 2, and you can pull to class 2 the side that was okay. So Thì cái đây là hạng hai. this is the reason I love to work by Đây là chúng ta segments. sẽ làm với cái If you have a class 2 this side, và đây là một hàng hai thế thì chúng ta cách như thế I này. am going to show you how to fabricate convection Và this segment chúng ta sẽ And you chỉ cho put chị this cái cách chế segment tạo cái segment in này. the class 2 Đây side, gọi là class 2 segment là cái and you đoạn can mà treat để trị hạng hai. this class 2 perfectly Chúng ta có thể điều trị cái hạng hai một cách hoàn without hảo affecting the other side. và không có ảnh hưởng gì cái phía bên kia And cả. then, if Và cái đó necessary, you close the space, và chúng ta đóng khoảng lại and that's it. và vậy là xong. Mất neo lên 6 cái này không? Dạ, bởi vì cái này đeo chị, cái này là dùng cái phân đoạn này rồi đeo thun hàng hai. Cái này luôn luôn dùng với thun hàng hai chị. Hàng hai ở bên dưới. Dạ, luôn hàng hai cho nên lấy đeo bên dưới và di cái răng cối bằng cái đoạn này. Giống cái cụ gì vậy ba? Garcia. Nhưng mà mình nói Garcia là mâm này kêu Garcia bắt chước. Biorecy thì thường nó đi chung với Đúng rồi. Biorecy á là thường đi chung với là biometric chứ nè. Biometric. Như vậy biometric thì thầy không biết thầy có nói không? And for discolorization, do you use biometric discolorizer that discolorizer? No, I know biometric by Wilson, but Yeah. you mean the biometric Biometric by Wilson. by Wilson? Yes, it's nice, but I don't like one feature that Thì cái biometric mà của Wilson á, thì nó hiệu quả tốt nhưng mà tôi không thích. you know that biometric has one segment that runs here. Dạ, nó It có một goes cái side to the other side. nó đi từ bên này qua bên này. Then this part, when you put the elastic, you have to be careful because sometimes extrude the inside. Và khi mình đeo cái thun hàng hai á và nó rất là dễ bị phải cột khờ vô các răng cửa cho nên có thể trồi răng cửa. And you don't have any kind of mechanism Chúng ta không có cái cơ to chế counteract. và để chống lại những cái đó.
chúng ta không có cái cơ chế để chống lại cái trầu răng cửa. So this is my opinion. Đó là ý kiến. I see more powerful this system. Thầy thấy cái này nó mạnh mẽ hơn. So let's return to the Và chúng case. ta sẽ trở lại. This was the case I Đây là cái presented, ca mà tôi and now I am in class 1. và bây giờ chúng ta qua cái hạng 1. What is the anchorage? Và A cái ngang chặn là gì? simple utility item. Và một cái cung One đơn elastic, giản và một phòng one tư fourth medium, và 1/4 và lực là medium, 1/4 in and medium. you go from a class 2 Và to chúng a ta đi class 1. từ từ cái After that, từ you cái close này the xuống spaces and you are finished. và chúng ta sẽ hoàn tất. No problems in Không có cái vấn đề gì. anywhere. You don't find problems Chúng ta anywhere. không có gặp vấn đề gì ở bất kỳ nơi đâu. So this girl is beautiful. I didn't want Và to. khi cô bé trở nên rất là xinh đẹp. Okay, sometimes, Và đôi khi sometimes this is not class 2, but I want to đây cái show này you là this case hai. because Tôi nhân tôi muốn chia sẻ chị cái ca này với I chị. want to know your opinion Tôi because muốn biết cái ý kiến của bạn. sometimes. Đôi khi Okay, this is I don't know, 35, 36-year-old man. 35 tuổi. He is not old man. He's a very young man. Và bệnh nhân này không có But già. this man is losing the enamel and the dentin of Và many chúng teeth. ta có cây mồm các răng. And then mồm răng. when I see Và from the khi front, tôi nhìn you are từ going mặt to see like different level chúng of ta thấy the cái mức độ gums. nướu của các răng nó không đồng đều, nó khác nhau. Okay? You may ask why. Và các bạn có thể hỏi tại sao. As all human beings, Tất cả mọi người he brooks. là đều But có nghiến răng, đến bệnh He nhân này do nghiến răng. this movement when he brooks Và often. bệnh nhân đã tạo ra sự di chuyển này khi bệnh nhân Also look at the canines. và đặc biệt là những cái răng nanh á, răng nanh nó So mòn hết. now Và bây giờ the teeth are so cái răng á, nó rất là so ngắn, short. rất là ngắn. So if you see, Và nếu như this is panoramic đây là cái panoramic là toàn and cảnh. this is occlusal. So Đây now là cái cắn. if you see here, Nếu các bạn thấy ở đây, this is dentin, đây là ngà, dentin, đây là ngà. dentin, tức là lột Here. ngà ra luôn. dentin, Nó mà không hết ngay ra teeth. lột ngà ra. So he went to me Và bệnh nhân đến với tôi because bởi vì he had visited many dentists and all of và them đã want gặp to rất nhiều nha do sĩ complete restoration họ with muốn làm cái phục hình onlays or crowns. onlay hay Onlays là or crown. crowns. Một cái onlay hay là cái mặt nhai, tất cả ông tất cả các răng luôn. So what do you think now that you Bây giờ bạn nghĩ know more about bioprogressive? và các bạn và đã biết nhiều hơn về bioprogressive. How you correct this? Làm thế nào để anh chị chỉnh được cái này? Suppose in your case, Và ví dụ đây là ca của anh chị, thì anh chị chỉnh ca này sao? Mồm răng đó. if I show you this nếu now, tôi I cho- haven't showed the cephalometrics. Và đây cho anh chị xem cái cephalometric này. To make a good diagnosis, Để chúng ta you chẩn have đoán to tốt. see Chúng ta cần phải xem cái cephalometric để chẩn đoán tốt So- về có cephalometric. Phải xem Look, để why nhìn thấy. this case is so deep? Và tại sao Because ca the này quá sâu? incisal angle is 150. Dạ, một So the teeth doesn't have any stop. và chúng ta thấy răng nó không có tồn chế cái góc như hai răng cửa là If you cao have deep 150 bite, your bruxism, you know, và cái này có cái nghiến răng nữa your bruxism is going to erode. và cái Erosion. kính nghiến răng nó giống như nó là mòn hết các răng. Okay, now, What what do we do? Đây cái đó là phải dùng Ideas. nó phải dùng là Doctor, what do you do?
Yeah, operation, Unlock. addition. Unlock the career. Unlock the operation. Unlock. Phải mở khóa. Unlock. Dạ, mở khóa. Đưa về tương quan tâm đã. Dạ. Đừng quan tâm. Yeah, Cái đó là to put the mandible to the CR. What's that? Yeah. What? Thì nói chuyện tôi dịch đó thôi. Thì nói đưa về tương quan tâm thì tôi dịch tương quan tâm. Rồi xong rồi sao hai bài thì to put it into the CR của tiếng Unlock để CR, alright. Centric relation. Sensitive relation. You don't Lún function tóc there. bún nó cửa trên nó trước. Lún rồi từ dưới nè, tổ Dạ. ra cửa trên. But I know hướng you dẫn because làm many tốt. people here said unlock. Tôi rất thích vì mọi người nói ở đây là mở khóa. Nghĩa là chỉ tóc nó cửa trước. Lún lên cửa dưới. how we Tổ ra cửa how trên. to unlock. Là sao? Tức là chạy tọt lên cửa trên. And for control in the upper incisor and intrusion the lower. Totally. Yes. Tạo hướng dẫn năng năng tốt luôn anh. Yes. Cầu năng năng. I love the way you today are thinking. I Rồi, I love you people. Tôi thấy đó Because các this bạn. is the objective. This is the objective. This is Đó là mục tiêu. to think in Yeah. unlocking. Chúng ta phải suy nghĩ theo kiểu mà So mở khóa. in this case, Và trong trường hợp này, How to unlock. look, Yeah. this is the situation. You đây là cái have tình to huống như take thế a này. look. So what I propose Và cái tôi to đề xuất this ra là patient is, look, hãy nhìn sang đây. you have to do an orthodontic Chúng ta phải làm treatment. chỉnh nha. We are going to torque. Rồi. Chúng ta to. We are going to intrude. Yeah. Chúng ta phải lún. Induce. Because this is too much up the occlusal functional plane. Bởi vì chúng ta có cái nó trội Then, so với mặt phẳng nha, chúng ta when nhiều you quá. intrude, you Chúng ta lún. do two things, marvelous things. Chúng ta sẽ làm được hai cái điều tuyệt One, vời. you remodel Thì the vì bone. Chúng ta là tái cấu trúc xương And second, you have Và the thứ space hai, to reconstruct. và chúng ta phải tái tạo được cái gì chị? Mặt phẳng ngay. And look, we as orthodontists Chúng ta have to là think. bác sĩ chỉnh nha, chúng ta phải suy We nghĩ. are not tooth movers. Chúng ta không phải là người di chuyển răng, We are bone movers. chúng ta là người di chuyển xương. Because the tooth moves Và as cái a răng consequence nó of di the chuyển bone move. và nó làm cho xương di chuyển. So look, Hãy nhìn xem. this was my. This is Spanish, so Đây là let's tiếng Tây forget. nha. Okay. Now, this is part of the treatment. Đây là một phần của cái điều trị. I already torque a little bit. Và I còn- now intrude Bây because giờ chúng tôi lún. I couldn't put initially this bracket because there is no space. Bởi vì So, đầu tiên là chưa có cả việc I móc protrude and intrude Yeah. a little bit. Chúng ta Otherwise. rút là đưa này ra. Now I have bây giờ chúng ta có plenty of rất nhiều space quá. to reconstruct the incisor. Để chúng ta tái tạo lại cái răng cửa. So we reconstruct the incisors in a composite, a wider Và chúng ta có composite. cái Why? composite. Because he wanted to Bởi vì do a tôi bleaching sẽ after. đám nó lên cho nó Now, ra cái răng. here and Và here, đây. I am evaluating Sau này bệnh nhân sẽ canine thấy guidance, tôi and sẽ I làm một wasn't hướng happy. dẫn răng nanh và I tôi đã wasn't happy with the canine guidance. Và tôi So không hài lòng với hướng dẫn răng I nanh. intrude the canines. Tôi lún răng nanh luôn. I intrude the canines. Chúng tôi lún răng nanh thành ra. So now I don't have any bây giờ canine chúng ta không có guidance, cái, and maybe if I will do và this nếu chúng again, ta có I là will reconstruct the lower and the upper. và chúng ta có thể I có did răng only nanh the to upper. đầu lên trên. But I Nhưng- want you to see now Và chúng tôi muốn cho các bạn thấy bây giờ how well you see the bone, và the chúng ta thấy cái xương periodontal. nó như thế nào. Nó chúng ta thấy rõ xương nó thay đổi như thế nào. This is trying the canine Đây là- guidance. đây là Side, thử side. là bệnh nhân có This cái is previous to the răng. remotion of the appliances, and this is after the bleaching. Đây là sau khi bleaching. Now you can compare Chúng ta so sánh what happened with the bone
Và cái gì xảy ra với xương? Xương tái So we should think Mà chúng ta phải suy nghĩ orthodontists are bone remodelers. và chỉnh nha, chúng ta sẽ chỉnh nha như là một cái tác nhân để tái cấu trúc xương. And now this Và bây is giờ the final set. đây là cái phim cephalo cuối cùng. Now I have a very nice turkey, Chúng ta có cái độ and cồn răng I rất là have tốt. a reconstructed Và chúng tôi incisor, có răng này and I like to Và put tôi, 126 và chúng ta có in the 126 incisal đó final, răng 26 và trong một viên răng cửa. and this is a very nice. Đây là một cái kết quả rất là tốt. So we saved this guy Và- doing like 30 onlays or 30 Và chúng ta tránh crowns. trường hợp là làm 31 cái lên hết đi 30 cái online, 30 cái mão, 30 And he didn't want any facial change. và bệnh nhân không có thích những cái sự He thay only đổi. wanted to solution his occlusion problem. Đó thì chúng ta thấy có cái vấn đề về cái khớp cắn. Okay, let's see. Dạ, không có vấn đề về khuôn mặt tới, chỉ có vấn đề về khớp cắn thôi, cho nên mình chỉnh được cái khớp cắn, cái mộn răng đó, cái khớp cắn. Nhưng mà trong ca này thầy có tái cấu trúc lại 4 cái răng dưới hả? Thì cần phải- Có đắp composite vậy đó, thì lún xuống, Nhưng thì mà- lún xuống cho cái nướu nó bằng rồi thì đắp composite. ta đắp lại, nhưng mà thầy giữ cái kết quả đó đến về sau luôn. Thank you. And do you replace your composite bonding of the lower incisor? No, No. no, I propose to use a splint. Please. Riêng hả? Splint. Thầy để cái Yes, máng Yeah. luôn nó mới bền. and he's fine. He's still. Thầy chụp trên đó. I see this guy the other day about 2 years ago. Tôi gặp anh chàng đó cách đây khoảng 2 năm in an airport. ở ở sân bay. He was fine. Dạ. Và anh tốt, ảnh ổn. One last case, Và một because cái I cuối cùng. haven't shown a very severe division 1. Và như vậy chúng So ta có I cái ca want to show you 2G1. this severe division 1. Một cái ca nặng cái No, hạng not 2G1. that severe as your cases. Nhưng mà không có khó bằng, không có nặng bằng mấy ca của các bạn ở đây. This guy Cái cậu này went to our clinic. đi vào cái phòng khám của chúng tôi. This is, look, when he went, it Và was khi bệnh nhân đến 22.8 years old. 2.8 tuổi Okay. và gần 23 tuổi. This is important because Đây là rất quan trọng. he's going to do the treatment years after. So this is very important. Và điều này rất là quan trọng bởi vì cái này thì bệnh nhân năm sau mới trị. This guy, when I was at this moment, Vào lúc đó I didn't think that tôi không nghĩ rằng some years after I was Phải going to nào. move to Mexico. tôi đi qua Mexico, tôi So không nghĩ look, là lúc đó tôi phải This đi is qua the Mexico. profile. Đây là cái He profile wanted to correct the protrusion. Look, và phải chỉnh cái đồi nhô. this is the protrusion Đây là cái đồi nhô của răng of his teeth, và đây các cái and it's full cluster. và có cái hạng 2 nguyên một. But đơn this vị. is a very brachy patient. Đây là You're bệnh going to nhân see, là brachy you're going to rất là see nặng. the ceph. Chúng ta sẽ xem nó về cái xếp á, trên So, một, This is a class 2, đây là ca hạng 2. okay? Very, it's severe, but it's going to become more severe. Và nó sẽ trở thành rất là nặng. So, I did this study. Tôi làm cái nghiên cứu, tôi nghiên cứu ca đó, I talk about this distance. tôi đã nói về cái khoảng cách này rồi. If this distance is long, Nếu cái khoảng cách này dài it means that you have thì nó bone. có nghĩa là chúng ta có cái khoảng, And chúng ta có xương. this guy doesn't have the third molar, so Mình you nhớ have cái răng plenty of space to Và mình có distance. rất là nhiều cái khoảng But cách I đi want xa. you to see this pattern Và because this tôi is thấy cái 9 xương của bệnh degree, nhân là cái 9 9 đẹp, degree mandibular mặt plane. phẳng So hàm dưới cái this is 9 độ. brachy. Đây là rất là brachy. 38, Và cái trục DC mandibular 47, 47 the mandibular arch. mà cung 47 also the total Mandibular. facial height.
total facial chiều height. cao toàn bộ mặt á, This is- mandibular arc là And 47 look, chiều cao. you have Toàn bộ mặt a class 44 bảo 2 severe và rất là with nặng. concavity. Và cái mặt đầy lõm nữa This is, là có I have seen một. some patients like this in my Tôi life. đã gặp một vài cái bệnh nhân như thế này trong cuộc đời tôi. How can you Và correct? làm Because thế the nào? skeleton is almost class 3. Và cái So bề you xương can nó have hoạt a động là- concave skeleton in a class 2 malocclusion. và chúng ta có thể tạo ra là nghĩ là có You can have a class 2 hàng hai malocclusion in a hàng hai class các 3 cái skeleton. nhưng mà kiểu xương lại là hàng ba. Xương hàng ba vì nó So lộn mặt look, và răng thì he hàng hai các chị tưởng tượng không? went 2 years after. Và 2 năm sau Now bệnh nhân quay trở lại he's 25 và bây years giờ old. là bệnh nhân 25 tuổi. And I told him, well, Và tôi nói với các what bạn, happened to you? Why do you? và điều gì xảy ra Why với you các bạn? didn't begin the treatment? Và tôi hỏi thì tại sao không bắt đầu điều trị liền đi? Oh, I had to do many things, Tôi cần phải làm rất nhiều but thứ now it's worse. và bây giờ nó tệ hơn, It's worse. nó tệ hơn. At this moment, Vào thời điểm này, I was tempted to extract this premolar, và tôi có ý định là nhổ răng có nhỏ. but I thought in Và the, tôi in the nghĩ- brachyfacial Tôi nghĩ ở area, bệnh nhân mà Braki á, and then let's try to fix Để- this without extraction. Braki cho nên không sợ nhổ cho nên kêu thôi để em điều trị không nhổ răng ra. Mà thuận lợi là gì? Vô tư 27 ly phía sau và sổ. So this was my plan. Inclusion of lower Và cái điều incisors, trị của thầy là luống 4 răng class dưới 2 correction, và chỉnh hàng hai, and retract vừa kéo with đuôi inclusion. vừa kéo đuôi vừa luống. And look, Và hãy nhìn xem đây. I intrude the lower incisors. Và tôi luống răng cửa dưới. I place the class 2 segment, Tôi đặt con đoạn hàng hai. and he's now beginning Và to bây giờ use. bệnh nhân And there goes. vào đây nó đi There như goes. thế này. And after Và sau đó, this, sau đó we place the retraction. I don't like too much this loop. I can explain that. và tôi không thích cái lớp này nhiều lắm, lớp chữ T. But sometimes it's good Và because đôi khi it nó sẽ extrude. Bởi vì nó sẽ trồi thì sẽ trồi. And we finish like this. Và chúng tôi hoàn tất nó như thế này. Now, Và bây giờ the good part of this history và một cái phần hay của cái này là comes with the cephalometrics. và nó chúng ta hãy đi xem cái cephalo này. Because Bởi vì look, this is the face. The đây là face khuôn is, mặt của bệnh nhân. the only thing that changed was the upper lip. Cái thay đổi duy nhất là cái môi bên trên Upper lip. và môi bên trên. Môi dưới cũng có đau chút nha. Môi dưới nó bớt sâu cái rãnh môi cạnh. This is final. Đây là kết quả sau cùng. So, how much? Let's trace. Và chúng ta đã Now, the lower incisors are 2.8. và răng cửa bên dưới giờ là cái răng cửa dưới là 2,8 giờ 2,8 ly. The concavity got a little bit better. It's zero. Tốt hơn. 0.1. Từ 0,3. Zero. Sorry, 0.3. Từ 0,3 đi. This is very interesting to Đây là correct điều rất this là hay severe chúng ta so class sánh. 2 and in this very Và bracket. nó rất là bracket. Severe class 3 very bracket. How much the incisors went forward? Và cái răng cửa ra trước bao nhiêu? Almost 1 Hồi millimeter. xưa là chỉ một mà găm được 1 ly. Hồi xưa là 2, bây giờ 2.8 là 0,8 là găm được 1 ly. No expression. Không, anh đang hỏi nếu không có khoảng gì di xa thì thầy cũng được răng bố. If the patient assumes that we don't have enough space for the discoloration, he has to pull out the No, because when you Bởi don't vì á, when you don't have first
third molar, you often have space. Dạ, thì không có răng số 8 á, thì thường là không có. Let's say this was 21, not Ví dụ như là 27. 21 đi. Huh? Dạ, 21. 21. If you have 21, Yeah. you have enough space to distalize. Chúng ta cũng có khoảng cho dù cái When này you là- don't have space, you extract third molar. Dạ, nếu không có khoảng thì nhổ răng 8 đi. So this is very, interesting. Cho nên điều đó rất là thú vị. Okay. Now I have shown you Và bây giờ á, at the moment. là 3 giờ I have 15 shown you I asked you a question. dolicho. Yes, but I have shown you dolicho facials. Bây giờ là thầy đã cho chị xem I have cô shown rồi. you brachyfacials. Là brachy rồi. I have shown you deep bites. Deep bite. I have shown you many alternatives, but almost the same solution. Nhưng mà đưa ra nhiều cái loại khác nhau, nhưng mà nó nhiều cách khác nhau, nhưng mà cuối cùng nó có một cái điểm chung. The secret Cái is bí how quyết to manage the curve of speed. đó là cái bí quyết là kiểm soát được con speed. So now you have questions. Bây giờ cho chị đặt câu hỏi. The same this case, but convexity bigger. Nhưng mà cùng cái này nhưng mà convexity lớn hơn. In which case? This case, this last case. You tell me if the convexity was bigger. Nếu cái ca này convexity lớn. Yes. Do you think if you don't extract the premolar on the distal position, But that's how okay? amount of convexity? Nhưng mà convexity là còn bao nhiêu? Protrusion có nghĩa là nhô luôn 8.9. No, but how many millimeters of Bao nhiêu convexity thì cho convexity là bao nhiêu? Overset hay là convexity? Convexity độ lồi mặt á. Độ lồi mặt là bao nhiêu? Tại vì cái SLA nó cũng rất là lớn. Đó là cầm đuôi. Dạ. Tức là giờ chị muốn nói là chị nói Steiner em chuyển qua cho em đổi được. Coi như là Steiner là cái SLA nó 8 nhô luôn. 86 là độ Đây đi. là 81 trên là 86. Rồi. SLA NP 86. Rồi. Nhô hai hàm. Thì mình sẽ điều trị sao? Ở trên cái này chiều đứng như vậy. Dạ. And assume that this is class 2 with the big convexity and the protrusion of the bone A. So this means that the maxillary depth increase, convexity increase. Và dưới có lùi không? Hàm dưới không lùi. And the normal mandible in the baby. Facial depth normal. And what we can do in this case. Nhưng mà cùng cái đó thì